Xin cảm ơn anh chị em và các bạn đã xem video. Chúc anh chị em và các bạn thật nhiều sức khỏe trong cuộc sống. Và đừng quên like và đăng ký rung chuông để đón xem những video mới nhất ủng hộ mình nhé. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn các bạn.